Sáng nay em được gặp anh, lòng em hạnh phúc thật nhiều. Được nghe anh nói thật nhẹ nhàng biết mấy, và giây phút này mong sao ngừng trôi. Đã bao thời gian em mơ được nhìn anh hé nụ cười. Người ơi anh có hiểu được em không? Lòng em thẫn thờ thương anh nhiều lắm. Ước mong thời gian sẽ quay trở lại để em được nói với anh thêm một câu rằng ngày mai nếu có gặp lại nhau thì anh có cần tay em ôm anh thật lâu. Chúc anh ngày mai sẽ luôn thật vui, ở nơi xa ấy có nắng dù tình em, còn anh sẽ nhớ mãi nụ cười ấy, chờ nghe những lời yêu thương chiều mê.